tiếng đờn không dây. Nghe anh thuyết pháp giảng đơn mà nghe trỗi dậy tiếng đờn không dây. Đờn đông hòa lẫn đờn tây, thấm vào tim ốc lòng này xót xa. Thương mình thương hết chúng ma, biết bao đời kiếp rời xa mẹ hiền. Lời này là Phật thánh tiên, mong cầu nhân loại quy nguyên tâm hồn. Đạo sâu sao lại ôn tồn, nhẹ như không khí dập dồn không hay. Nụ cười bí ẩn ngộ thai, cười đây nhắc nhở đắng cay kiếp người. Anh nói chỉ một phần mười, ai mà đại phước khóc cười lọ tu. Người đâu vĩnh kiếp thiên thu, sao không chịu lấy ngục tù lợi danh. Anh đang biểu diễn thực hành, thí tài, thí pháp, thiện lành khắp nơi. Việt Nam ôi thật tuyệt vời, con rồng cháu lạc khắp nơi toàn cầu. Rạng danh một bọc mẹ Âu, anh đang nhắc lại có đầu có đuôi. Nhìn anh lắm lúc ngậm ngùi, tôi rưng nước mắt sụt sùi anh ơi. Biết rằng anh dạ trống trơn, thí ba la mật đâu cần tổn vinh. Vài câu thơ thỏa lòng mình, tự hào con mẹ phục chinh toàn cầu. Phục chinh lý đạo cao sâu, từ bi trí dũng bất cầu thắng hoa. Xuất thông tân cụ xâm xa, trên đầu ba tức mẹ cha đang chờ. Tri ân anh mấy vần thơ, ơn người dìu dắt qua bờ tự sanh. Anh là minh chứng thực hành, công trình công quả lại dành cổng phu. Tôi còn mê tối đèn lu, mộ anh là bậc chấn tu lưu truyền. Anh là bài toán nhất nguyên, đưa người cầu đạo lên thuyền lộng hoa. Thượng lai đang tới rất gần, Việt Nam hoàng bản rất cần anh ơi. Ước gì tôi được đến chơi, được anh khai ngộ về nơi tiên rồng. Tôi không cần đến thần thông, chỉ mong cảnh sống đại đồng an nhiên. Quý anh tôi nổi uyên thuyên, mong anh nổi mẹ đợi thuyền tội lên.